Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn một món ăn rất ngon với nguyên liệu rau củ quen thuộc. Cách làm độc đáo giúp cà tím giòn, thấm đều nước sốt cà thịt băm thơm lừng. Nghe mùi thơm là muốn ăn liền luôn các bạn. Ở đây mình có 2 trái cà tím. Các bạn dùng cà tím loại nào cũng được ha. Nhưng quả cà tím nên to một chút để có chiều ngang á, mình dễ tạo hình hơn. Chuẩn bị thêm một thau nước. Cho vào 1 muỗng cà phê muối, khuấy tan để lát mình ngâm cà tím để cà không bị thâm đen đó các bạn. Mình bào vỏ cà tím. Các bạn bào mỏng thôi nha. Sau đó mình cắt cà thành những đoạn dày khoảng 5 cm như thế này. Cho phần chưa cắt vào trong thau nước luôn. Phần này thì mình dùng thêm 2 cái đũa chặn hai bên để khi cắt không bị phạm nha. Cắt dọc xuống miếng cà, chừa lại khoảng 1 cm. Mỗi lát cắt cách nhau khoảng 1 cm nha các bạn. Mình xoay chiều và mình cắt vuông góc với những lát cắt lúc nãy để tạo thành những hình khối trụ. Sau khi cắt xong đó thì mình cho ngay vào thau nước muối để cà không bị đen. Mình cứ cắt tương tự như vậy cho đến hết luôn ha. Thành phẩm sẽ nhìn như thế này nè các bạn. Nhìn vui mắt ha. Cắt như thế này sẽ giúp cà thấm đều gia vị và dễ ăn nữa đó. Xong rồi mình rửa và vớt cà ra và dùng giấy bếp thấm cho khô nước. Bằm ở đây thì mình sử dụng 130g. Mình ướp vào đây 1/4 muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng cà phê hạt nêm, 1 muỗng cà phê đường, rồi trộn đều lên nhé. Nếu bạn nào ăn chay mình có thể bỏ qua phần thịt băm nha. Chỉ làm sốt cà chua ngọt thôi cũng được. Tiếp theo mình chuẩn bị chiên cà tím. Cho 3 quả trứng vào tô đánh tan. Tiếp đó mình pha bột áo. Cho vào thố 70g bột mì, 40g bột bắp, nửa muỗng cà phê bột ớt paprika để tạo màu cho đẹp, nửa muỗng cà phê tiêu xay, thêm vào 1 muỗng cà phê bột nêm, rồi mình trộn đều lên. Nếu bạn nào có bột chiên giòn thì mình dùng thay thế cho bột mì và bột bắp cũng được ha. Mình cho chảo lên bếp, cho dầu vào và đợi đến khi dầu đủ nóng. Lấy cà tím ra, nhúng vào trứng. Và sau đó cho ngay qua tô bột. Rắc bột áo đều xung quanh lẫn những kẽ nhỏ trong miếng cà. Sau đó cho ngay vào chảo dầu. Mình chiên ở mức lửa vừa nha các bạn. Làm tương tự lần lượt cho đến hết luôn ha. Phần trên này mình múc dầu đổ lên cho bột chín sơ. Sau đó khi mặt dưới đã chín vàng thì mình canh để lật lại chiên tiếp phần trên nha. Khi cà đã chín vàng như thế này thì mình vớt ra và để trên giấy thấm dầu, thấm bớt dầu thừa ha. Cuối cùng thì mình làm nước sốt để trải lên cà nữa là xong nè. Cho vào chảo 2 muỗng canh dầu. Dầu nóng thì mình cho hành tỏi vào phi lên cho thơm. Khi hành tỏi dậy mùi á, thì mình cho tiếp thịt bằm đã ướp lúc nãy vào. Xào cho đến khi thịt nó săn lại. Tiếp theo thì mình cho cà chua cắt hạt lựu vào, xào sơ. Và mình thêm vào 2 chén nước nhỏ khoảng 120ml.
Sau đó để lửa nhỏ, rim cho cà chua mềm tan. Thì mình nêm thêm 1 muỗng cà phê hạt nêm, 1 muỗng cà phê nước mắm, 1 muỗng canh tương ớt, 3 muỗng cà phê đường. Hòa tan và mình nêm nếm lại cho phù hợp với khẩu vị gia đình nha. Đến khi sốt cà chua tan và sánh như thế này, để cho hỗn hợp nó sôi lại một lần nữa rồi mình tắt bếp luôn. Thơm và hấp dẫn quá các bạn ơi, nhìn là đói bụng liền luôn đó. Sốt này các bạn có thể rưới trực tiếp lên cà hoặc có thể để riêng khi ăn chấm cũng được. Tuy nhiên cá nhân mình thấy rưới lên sẽ làm cà mềm thấm vị hơn đó. Hôm nay chúng ta sẽ dùng nguyên liệu cà tím quen thuộc để làm nên món ăn đặc biệt vô cùng đẹp mắt. Mùi vị lại rất ngon và dễ ăn. Kỹ thuật cắt cà tím đơn giản, tạo ra hình thù lốc xoáy độc đáo. Các bạn cũng có thể xem nguyên liệu mình có để ở phần mô tả bên dưới video này nha. Cho vào chảo một chút dầu ăn. Đợi dầu nóng thì mình cho tỏi nè, gừng và hành lá vào. Phi lên cho thơm. Sau đó mình cho thịt ba rọi vào. Xào lên cho đến khi thịt nó săn lại và bắt đầu ra mỡ. Thịt hơi xém vàng như thế này là được nè. Nếu thịt ra quá nhiều mỡ thì các bạn có thể cắt bớt mỡ ra nha. Lúc này mình tạm tắt bếp. Sau đó thì mình nêm vào đây 1 muỗng cà phê hạt nêm, nửa muỗng canh đường, 1 muỗng canh nước tương, 1 muỗng canh tương ớt, 1 muỗng canh giấm đen. Nếu không có giấm đen thì các bạn sử dụng giấm đỏ hoặc giấm trắng cũng được. Cuối cùng là thêm nửa muỗng canh rượu nấu ăn cho dậy mùi hết các bạn. Và thêm một chút tiêu cho thơm nè. Mình bật bếp và khuấy đều, nấu sôi hỗn hợp trên lửa vừa. Sau đó mình cho thêm ớt sắc nhỏ vào, xào nhanh. Tiếp theo thì mình cho thêm 150ml nước lọc nè. Đun sôi hỗn hợp một lần nữa. Và để tạo màu đỏ đẹp mắt cho món ăn thì mình có sử dụng thêm dầu màu điều hoặc là một chút bột màu điều cũng được. Trong lúc chờ đợi thì mình hòa tan 1 muỗng canh bột năng với 2 muỗng canh nước lọc. Sau đó mình từ từ cho từng muỗng bột vào trong nước sốt đang sôi, khuấy tan cho đến khi thấy hỗn hợp nó sánh sệt lại như vậy là được nè. Mình tắt bếp luôn. Bây giờ thì mình đi cắt cà tím. Trước khi cắt thì mình chuẩn bị một thau nước lạnh, cho vào 1 muỗng cà phê muối để mình ngâm cà cho khỏi bị thâm nhé các bạn. Mình dùng cà tím giống to và dài như thế này. Một quả này thì nặng khoảng nửa ký đó. Đầu tiên mình cắt bỏ phần đầu nhỏ. Chọn phần thân to và đều, cắt thành khoanh có độ dày khoảng 3 cm. Sau đó thì mình lật ngang và cắt những đường song song có độ sâu khoảng 2/3 độ dày của miếng cà. Và mình dừng lại, nhớ là đừng cắt đứt nha các bạn. Tiếp theo thì mình lật qua mặt còn lại, bỏ 2 lát đầu. Mình bắt đầu cắt những đường song song, xen giữa những lát cắt lúc nãy từ vị trí thứ 3. Các bạn có thể theo dõi hình minh họa trên màn ảnh để dễ hình dung hơn. Những nhát cắt song song ở hai mặt sẽ tạo thành những đường xéo đang xen nhau. Khi hoàn thành, kéo miếng cà tím ra thì nó sẽ giống như là mắt lưới. Thế này nè các bạn. Còn phần bên cạnh thì sẽ tạo thành hình zigzag rất là đẹp mắt. Cắt xong thì mình nhớ cho ngay vào thau nước lạnh để cà không bị thâm nha. Việc tạo hình có phần cầu kỳ, nhưng làm quen tay cũng nhanh lắm các bạn. Thêm nữa sẽ giúp món ăn dễ thấm gia vị và cũng rất dễ dùng khi ăn nữa. Mình đã cắt tạo hình xong rồi đấy các bạn. Mình ngâm hết vào trong thau nước này.
Bây giờ mình chuẩn bị nguyên liệu áo bột với cà trước khi đem chiên nha. Đánh tan 3 quả trứng nè, và chuẩn bị một ít bột chiên giòn hết các bạn. Các bạn xem nè, phần nhựa ra nhiều làm nước bị sậm màu luôn. Mình lấy cà ra và thấm khô nước. Sau đó dùng một cái xiên ngang qua miếng cà, rồi kéo giãn ra tạo hình cho đẹp nè. Nhìn đẹp quá ha các bạn. Sau đó thì mình dùng muỗng tưới trứng đã đánh tan vào áo đều trên miếng cà. Tiếp theo thì mình phủ bột chiên giòn lên miếng cà tím. Các bạn phủ kỹ áo đều luôn nha. Phần áo trứng và bột này giúp miếng cà không bị ngấm quá nhiều dầu khi chiên, lại có một lớp áo giòn xốp dễ thấm nước sốt nữa đó các bạn. Sau đó thì mình để qua đĩa và tiếp tục làm cho đến hết nha. Cuối cùng mình chỉ còn bước chiên giòn nữa là xong. Cho dầu vào chảo, cho nhiều một chút để chiên cho nhanh ha các bạn. Khi dầu sôi thì mình cho cà tím vào chiên vàng. Chiên vàng đều hai mặt nha các bạn. Sau đó thì mình vớt ra để cho ráo dầu và trình bày ra đĩa luôn nha. Bây giờ mình đun nóng hỗn hợp sốt lúc nãy á, và rưới sốt nóng lên cà tím vừa chiên. Wow, khói bốc lên nghi ngút nóng hổi, rất thơm, hấp dẫn quá luôn các bạn ơi. Bảo đảm làm đến đây là ai cũng thấy đói bụng giống như mình cho coi. Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình mời các bạn cùng vào bếp làm món cà tím vừa quen vừa lạ nha. Mời các bạn tham khảo nguyên liệu và liều lượng sau đây. Mình cho thịt xay vào tô để ướp ha các bạn. Với 400g thịt thì mình sẽ ướp vào đây nửa muỗng canh hành tím băm, 1 muỗng cà phê tỏi băm, 1,5 muỗng cà phê bột nêm gà. Các bạn có thể thay thế bằng các loại bột nêm khác cũng được. 1,5 muỗng cà phê đường, 2 muỗng cà phê nước mắm, nửa muỗng cà phê tiêu và một chút bột ngọt. Bột ngọt thì tùy thích nhé các bạn. Trộn đều lên cho thịt thấm gia vị và mình cho vào ngăn đá khoảng 40 phút cho thịt nó lạnh lên. Có độ dẻo thì nhồi dễ hơn nha các bạn. Nếu bạn nấu gấp thì mình cho thêm vào khoảng nửa muỗng canh bột bắp cho thịt nó có độ kết dính, rồi mình nhồi luôn cũng được. Trước khi cắt cà thì mình chuẩn bị sẵn một thau nước, cho vào nửa muỗng canh muối và 2 miếng chanh, khuấy cho tan. Mình dùng cà tím loại này nè các bạn, nó hơi to một chút, mình cắt bỏ cuống rồi chẻ đôi nó ra. Các bạn có thể tìm mua loại cà tím nhỏ, trái dài làm sẽ đẹp hơn nha. Mình dùng 2 chiếc đũa đặt hai bên trái cà để cắt không bị đứt rời ra đó. Dễ cắt hơn đó các bạn. Mình cắt những khoanh đều nhau như thế này, dày khoảng 5 đến 6mm. Và mình cho vào đây ngâm để cà không bị thâm. Cắt khoảng 5 đến 6 miếng rồi mình cắt rời ra luôn. Như vậy mình sẽ có những miếng cà như thế này nè. Và tiếp tục cắt với những miếng còn lại giống như vậy luôn ha. Mình ngâm trong 2 phút rồi mình vớt ra rổ cho ráo nước. Bây giờ mình nhồi thịt hết các bạn. Mình dùng cái muỗng nhỏ, lấy một ít thịt,
rồi nhồi vào khoảng giữa, tém gọn nó lại. Và mình nhồi đều nhau như vậy nè. Dồn lượng thịt cũng vừa đủ thôi. Độ dày đó thì bằng độ dày của miếng cà là được. Đừng cho thịt nhiều quá, nhìn không đẹp nha các bạn. Mình xong miếng cuối cùng luôn rồi nè. Dễ hén các bạn. Tiếp theo mình áo sơ bột chiên giòn. Các bạn có thể dùng bột bắp cũng được ha. Rắc sơ lên bề mặt của phần thịt. Và xoa nhẹ phía dưới một ít nữa. Không cần nhiều lắm đâu, chỉ một ít cho nó kết dính khi chiên. Khoảng 3 muỗng canh bột là được ha. Áo bột xong rồi, mình chiên luôn nè. Cho dầu vào chảo nhiều một chút để chiên ngập dầu nha. Thử đũa, thấy dầu sôi rồi thì mình cho cà vào chiên với lửa vừa. Khi mới bỏ vô thì các bạn úp xuống như vậy để cái phần nhồi thịt được chín kỹ. Mình chiên 2 phút rưỡi rồi thì mình trở mặt dưới lên. Và mình chiên hơn 1 phút nữa là cà chín. Như vậy là được rồi nè. Mình vớt ra. Các bạn có thể để ra rổ hoặc giấy thấm dầu nha. Mình thì ăn liền nên mình cho ra đĩa luôn. Nhìn có lạ mắt không các bạn? Và mình vớt miếng cuối cùng ra nữa là xong. Tiếp theo mình làm sốt. Cho 1 muỗng canh dầu vào chảo, mở lửa nhỏ, rồi mình cho tỏi rồi đến ớt vào xào lên cho thơm. Và mình tạm tắt bếp nha. Sau đó cho 2 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng canh dầu hào, 1 muỗng canh rưỡi đường, một chút bột ngọt, bạn nào không dùng thì mình không cho vào nha, 1 muỗng canh tương ớt và 5 muỗng canh nước. Và nửa muỗng cà phê tiêu. Khuấy đều lên và mở lửa trở lại cho hỗn hợp sôi đều. Rồi mình cho hành lá vào sau cùng để cho thơm và hành nó còn giữ được màu xanh nha các bạn. Và tắt bếp. Các bạn có thể chiên trước, khi nào ăn thì mình mới rưới sốt lên cho nóng nha. Và mình rưới hỗn hợp sốt nóng lên đĩa cà. Trang trí thêm vài nhánh rau xanh và ớt cho thêm màu sắc nữa nè. Khi ăn thì dùng đũa dẻ ra rất là dễ dàng. Hoặc các bạn dùng kéo cắt ra miếng vừa ăn cho dễ gấp nhé. Hôm nay mình sẽ cùng các bạn làm món mới. Tuy vẫn với nguyên liệu cà tím quen thuộc và vài bước đơn giản, chúng ta sẽ có ngay món ăn đổi vị cho bữa cơm hàng ngày. Thời gian thực hiện nhanh chóng, rất phù hợp cho các bạn bận rộn. Mời các bạn tham khảo thành phần nguyên liệu trước khi bắt đầu. Đầu tiên mình sẽ cắt cà tím ra. Các bạn chuẩn bị một thau nước, cho vào nửa muỗng canh muối và vắt vào nửa trái chanh. Rồi mình hòa tan. Mình cắt cà ra, cắt khúc từng đoạn dài khoảng 6 cm. Rồi mình cắt làm tư thành những miếng vừa ăn như thế này nè. Các bạn cũng có thể cắt tùy thích nha. Các bạn chọn loại cà tím nào cũng được. Cắt xong, mình cho ngay qua thau nước muối chanh để mình ngâm. Mình nhớ trộn và đảo đều cho cà không bị đen ha các bạn. Cà mình đã ngâm được 5 phút rồi. Bây giờ mình vớt cà ra để cho ráo nước. Sau đó mình rưới khoảng 1 muỗng canh dầu ăn vào.
xóc đều lên. Rồi mình xếp cà ra sửng hấp. Các bạn nhớ xếp vỏ cà quay xuống dưới để cà không bị quá mềm ha. Mình đậy nắp lại và mình hấp khoảng từ 6 đến 8 phút, tính từ khi nước sôi, tùy theo miếng cà lớn hay nhỏ nha các bạn. Trong khi chờ cà chín, mình sẽ pha sốt gồm có nè. 1 muỗng canh dầu hào. Bạn nào ăn chay thì mình sử dụng dầu hào chay nha. 2 muỗng canh nước tương. 1 muỗng canh tương ớt. 1 muỗng canh đường. 1/3 muỗng cà phê tiêu. 1 muỗng canh giấm đỏ. Có thể dùng giấm trắng cũng được nha các bạn. 1 muỗng cà phê dầu mè. Cái này thì tùy thích nha, không có cũng được. Cuối cùng là 3 muỗng canh nước. Khuấy đều lên. Sau đó cho 1 muỗng canh rưỡi dầu ăn vào chảo. Dầu nóng thì mình cho tỏi băm nè. Xào lên. Rồi đến ớt nè. Khi tỏi thơm và săn lại thì mình cho hỗn hợp sốt đã pha lúc nãy vào. Chờ sốt sôi lên thì mình giảm lửa thật là nhỏ, cho sôi riu riu khoảng 1 phút. Kế đến thì mình cho hành lá vào sau cùng, cho hành thơm và giữ được màu xanh nha các bạn. Rồi tắt bếp luôn. Cà tím mình đã hấp được 7 phút. Cà đã chín rồi nè. Mình xếp cà ra đĩa. Rưới sốt nóng lên mặt cà. Nhìn hấp dẫn chứ nè các bạn. Mình dùng cơm thôi các bạn ơi. Cà mềm thơm, mang vị ngọt và béo đặc trưng vốn có của cà tím. Miếng cà thấm sốt dầu hào, vị mặn ngọt vừa vặn, xen lẫn chút cay cay, kích thích vị giác, ngon lắm. Có thể ăn nhiều vẫn không ngán đó các bạn. Ưu điểm của món này là cà hấp ít dầu mỡ nên không gây ngán, dễ làm và thời gian thực hiện rất nhanh, rất tiện cho các bạn bận rộn, ít có thời gian nấu ăn. Món này đơn giản mà cũng rất tốt cho sức khỏe đó các bạn. Chúc các bạn có những bữa cơm gia đình thật ngon miệng nha. Nếu thích cách chia sẻ cho mình một like và chia sẻ cho bạn bè cùng xem và bấm nút đăng ký kênh để xem video mới của mình nha. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để tham khảo dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video sau nha. Hôm nay mình sẽ cùng các bạn làm một đĩa cà tím chiên nước mắm nhanh gọn nhưng rất là bắt cơm để đổi vị cho bữa cơm gia đình nha. Món này làm nhanh lắm. Đầu tiên mình sơ chế cà tím, cho vào thau nước 1 muỗng cà phê muối và cho vào nửa trái chanh, hòa tan. Cà tím thì có nhiều loại. Mình mua cà tím trái to nên mình sẽ cắt từng đoạn khoảng 5 cm như vậy. Xong rồi cắt dọc lại, độ dày khoảng 2 cm. Với cà nhỏ trái dài thì các bạn cắt khoanh tròn hoặc xéo tùy thích nha. Cắt xong thì cho ngay vào thau nước, ngâm để cà không bị đen ha. Tiếp theo, vớt cà tím ra rổ cho ráo nước nè. Sau đó thì mình rắc vào cà tím một ít bột chiên giòn hoặc là bột bắp cũng được. Các bạn rắc đều rồi xóc lên cho cà áo sơ một lớp mỏng là được ha. Mình dùng khoảng 3 muỗng canh bột đó các bạn. Cho dầu vào chảo khoảng 4 muỗng canh. Khi dầu nóng thì mình cho cà tím vào chiên với lửa vừa.
Nhớ trở cà cho chín đều nha các bạn. Và cà xém vàng như thế này là được rồi nè. Mình vớt ra đĩa ha. Làm sốt nữa là xong nè. Còn lại một ít dầu trong chảo. Các bạn cho tỏi vào phi cho đến khi tỏi chuyển hơi vàng thì mình cho vào 1 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng canh đường, 1 muỗng canh tương ớt, 3 muỗng canh nước, một chút xíu bột ngọt nếu mà bạn nào ăn được ha. Khuấy cho tan gia vị. Khi hỗn hợp sôi lên thì mình cho hành lá, ớt cắt khoanh vào và tắt bếp. Rưới đều hỗn hợp sốt lên đĩa cà mới vừa chiên xong. Thơm quá, ăn liền cho nóng nha các bạn. Món này đơn giản vậy mà ngon lắm. Ăn với cơm rất là bắt luôn. Nhiều khi chỉ cần một đĩa cà tím đơn giản như vậy mà ngon, đỡ ngán hơn thịt cá đó các bạn. Chỉ cần cuộn cà tím lại và làm theo cách này. Rất đơn giản nhưng hiệu quả mà lại còn rất đẹp. Bạn và gia đình sẽ có ngay món ăn thơm ngon cho gia đình đổi vị, hấp dẫn hơn cả cà tím nướng đã quá quen thuộc. Kế tiếp mình cho vào tô 350g thịt xay và 150g tôm. Thịt và tôm các bạn dùng tùy theo sở thích nha. Có thể dùng toàn bộ bằng thịt xay cũng được. Mình cho gia vị vào đây gồm có 1 muỗng canh hành tỏi băm, 1 muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng cà phê đường, nửa muỗng cà phê tiêu, 2 muỗng cà phê nước mắm, 1 muỗng cà phê dầu mè, 1 cái trứng gà và nửa muỗng canh bột bắp để tạo đầu kết dính. Trộn đều tất cả lên. Các bạn có thể dùng tay trộn cho hỗn hợp thật là dẻo, mình sẽ dễ làm hơn ha. Sau đó thì mình tạm cho vào ngăn mát tủ lạnh để cái phần nhân này được dẻo hơn đó các bạn. Tiếp theo mình sơ chế phần cà tím. Chuẩn bị một thau nước, cho vào 1 muỗng cà phê muối hòa tan. Các bạn nên mua loại cà tím trái dài sẽ dễ cuộn hơn ha. Mình cắt bỏ cuống rồi dùng dao bào mỏng từ đầu đến đuôi trái cà nha. Các bạn cố gắng đừng để cho nó rách nha. Rất là dễ bào, nhanh lắm các bạn. Sau đó mình cho qua thau nước ngâm để cà không bị đen. Nếu thấy thích cách mình làm, nhớ chia sẻ cho bạn bè cùng xem nha. Nhớ bấm like và đăng ký kênh. Ngoài ra nếu thấy video này thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện 1 ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới. Ngâm từ 1 đến 2 phút là được rồi. Mình vớt ra rổ cho ráo nước. Phần cuộn cà cũng rất là dễ. Các bạn trải những lát cà tím lên thớt, dùng khăn giấy thấm khô nước, rồi mình cho thịt vào dàn ra đều trên miếng cà. Dàn ở khoảng giữa thôi, đừng có dàn sát miếng ngoài quá ha các bạn. Khi mình cuộn lại thì nhân nó sẽ nằm gọn bên trong luôn ha. Mình bắt đầu cuộn từ đầu đến đuôi như vậy, rất dễ và nhanh.
mình đã làm xong rồi đây. Kế tiếp thì mình dùng 4 muỗng canh bột chiên giòn, cho ra đĩa và mình lăn để áo đều từng cuộn cà để tạo độ giòn cho cuộn cà tím nha. Còn bước chiên nữa là xong nè. Cho dầu vào chảo. Thử đũa thấy dầu sôi như vậy là được. Mình cho cà vào chiên ở mức lửa vừa. Khi săn mặt dưới thì các bạn trở mặt bên kia và trở đều cho nó vàng là được ha. Như vậy là được rồi nè, mình vớt ra cho lên giấy thấm dầu. Sau đó xếp ra đĩa ha. Như vậy là dùng được rồi đó các bạn. Nhưng muốn cho vị đậm đà hơn, có thể ăn với cơm thì mình làm sốt nữa nha các bạn. Cho vào chảo 1 muỗng canh dầu. Cho hành tỏi còn lại vào phi lên cho thơm. Kế đến thì cho vào nửa muỗng canh nước mắm, 1 muỗng canh dầu hào, 1 muỗng canh tương cà, 1 muỗng canh tương ớt, 1 muỗng cà phê bột niêm gà, 1 muỗng canh đường, 5 muỗng canh nước. Khuấy đều cho tan gia vị. Sốt nó sôi đều thì mình tắt bếp luôn ha. Rưới sốt nóng lên đĩa cà. Hôm nay mình cùng nhau làm món cà tím kho tiêu nha. Món ngon hấp dẫn với nguyên liệu đơn giản dễ tìm mà vô cùng đưa cơm. Mời các bạn tham khảo qua vài nguyên liệu cần sử dụng để thực hiện món ăn. Đầu tiên mình chuẩn bị một thau nước nè. Pha vào 1 muỗng cà phê muối. Vắt vào nửa trái chanh. Bây giờ mình sẽ cắt cà tím ra thành từng khoanh xéo. Các bạn có thể cắt tròn tùy thích nha. Độ dày thì khoảng 1,5 cm ha. Đừng cắt mỏng quá, khi kho đó cà dễ bị vỡ nha các bạn. Chúng ta nhớ là giữ nguyên vỏ cà nha, vì chính phần vỏ này giúp cà không bị rã khi kho. Cà tím rất dễ ăn, bổ dưỡng và làm được nhiều món lắm nha. Khi mua các bạn chọn những trái có cuống còn xanh nè, vỏ căng bóng, bóp nhẹ cà có vẻ cứng chắc, cầm thì nặng tay là được ha. Cắt xong thì mình cho ngay qua cái thau nước muối, chanh, ngâm để cà không bị đen. Ngâm khoảng 2 phút là được nha các bạn. Mình vớt cà ra rổ cho ráo nước ha. Trước khi kho mình sẽ chiên sơ cà. Cho khoảng 3 muỗng canh dầu ăn vào chảo. Khi dầu nóng mình cho 2 tép tỏi đập dập vào phi lên cho thơm. Tiếp theo chúng ta cho hết lượng cà đã chuẩn bị vào. Mình chiên với lửa trên trung bình một chút để cà không bị hút dầu quá nhiều nha. Áp chảo và trở cà cho xém vàng là được. Không cần chiên kỹ nha các bạn. Công đoạn chiên này giúp cà dai ở lớp vỏ ngoài và không bị rã khi kho. Khi thấy cà săn mặt và xém cạnh như vậy là được rồi nè. Mình vớt ra và để chuẩn bị kho ha. Cho vào chảo 1 muỗng canh dầu. Cho hành tím và tỏi vào phi lên. Nếu bạn nào thích vị cay nhiều thì mình thêm ớt băm nha. Khi thấy hành nó hơi chuyển vàng thì mình tạm tắt bếp. Sau đó cho 2 muỗng canh rưỡi nước mắm vào.
Bạn nào ăn chay thì mình dùng nước mắm chay nha. Nửa muỗng cà phê muối. 1/3 muỗng cà phê bột ngọt cho điều vị. Bạn nào không dùng thì mình không cho vào hen. 2/3 muỗng canh đường. 1 muỗng canh nước màu đường. Nước màu này rất thơm và để được rất lâu. Cách thắng nước màu thì mình có để link dưới phần mô tả của video. Bạn nào cần tham khảo thì vào xem nha. Và 1 muỗng canh tương ớt. Nửa muỗng cà phê tiêu. Cho thêm vào nửa chén nước, tương đương khoảng 100ml đó các bạn. Khuấy và mở lửa nhỏ cho hỗn hợp nó sôi đều khoảng 1 phút. Mình nếm thử nước sốt kho. Vừa rồi đó các bạn. Tuy nhiên ở đây các bạn có thể thử lại và điều chỉnh theo khẩu vị gia đình ha. Sau đó cho cà vào nè. Chúng ta sẽ kho khoảng 5 phút với lửa vừa nha các bạn. Mình trở mặt những miếng cà nằm ở phía trên để cà thấm đều sốt kho. Sau 5 phút thì mình tiếp tục cho gốc hành lá vào và hạ lửa dưới mức trung bình ha. Và kho thêm 3 phút nữa. Lượng nước kho như vậy là vừa phải nè, không loãng cũng không khô quá. Rắc thêm ít hành lá cho thơm nè. Vậy là hoàn thành rồi đó các bạn. Mình tắt bếp luôn. Nhớ cho thêm ít tiêu nữa cho dậy mùi nha. Hấp dẫn và thơm quá luôn các bạn ơi. Mình cho ngay ra đĩa và dùng cơm luôn cho nóng nha. Khi kho xong, cà thấm vị, chín mềm nhưng không bị rã. Rất thơm mùi cà tím đặc trưng, kết hợp với vị ngọt tự nhiên của cà, hòa cùng vị mặn ngọt vừa đủ của sốt kho, ngon lắm luôn. Ăn vào có cảm giác hơi béo béo, cay nhẹ, rất bắt cơm luôn nha. Hôm nay chúng ta sẽ cùng thực hiện một món ăn đơn giản từ nguyên liệu rất quen thuộc. Sau khi hoàn thành, nhìn giống như những cái còi sò điệp lớn vậy đó các bạn. Các bạn cũng có thể tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình thường sử dụng dưới phần thông tin mô tả của video nha. Mình có 400g thịt bằm. Mình ướp vào đây nửa muỗng cà phê đường, nửa muỗng cà phê hạt nêm, nửa muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng canh hành tím băm, 1 muỗng canh hành lá. Và cuối cùng cho thêm 1 muỗng canh nước mắm. Sau đó trộn đều lên ha. Mình để ở đây khoảng 10 phút cho thịt thấm đều gia vị. Trong lúc chờ đợi thì mình đi cắt cà tím. Trước khi cắt thì mình chuẩn bị một thau nước. Cho vào đây 1 muỗng cà phê muối. Đầu tiên mình cắt một đường dày khoảng 5mm nhưng không cắt đứt nha. Sau đó mình cắt thêm một đường nữa. Lần này thì mình cắt rời ra luôn. Bây giờ mình có một khoanh cà tím có thể mở ra được như thế này. Lát nữa đó mình nhồi thịt vào giữa. Sau khi cắt xong thì mình cho ngay cà tím vào thau nước để cà tím ra hết nhựa và không bị đen ha các bạn. Mình cứ tiếp tục làm như vậy cho đến hết nha. Và mình dùng cà tím trái lớn nên rất là dễ cắt. Ở đây mình cũng có cà tím trái nhỏ. Các bạn cũng làm tương tự ha. Cà tím nào cũng ngon và giàu chất dinh dưỡng hết. Nếu không có cà tím thì các bạn cũng có thể thay thế bằng các loại rau củ quả khác như là bầu bí, bí ngòi, rất là ngon. Bây giờ thì mình đi nhồi thịt luôn nha. Lấy cà tím đã ngâm ra khỏi nước và nhớ dùng giấy bếp lau thấm bớt nước. Sau đó mình cho thịt vào trong ruột cà tím. Làm như thế này nè các bạn. Lượng thịt cho vào vừa đủ thôi, không quá nhiều dễ bị lòi ra bên ngoài đó. Ít quá thì ăn không ngon nha các bạn. Mình làm tương tự như vậy cho đến hết nha. Cà tím nhỏ mình cũng nhồi nhân vào tương tự như vậy ha. Rất dễ phải không các bạn? Phần nhồi nhân như vậy là xong. Bây giờ mình đi pha hỗn hợp bột chiên giòn để nhúng cà tím nha. Ở đây mình có 250g bột chiên giòn,
Và mình cho vào đây 300ml nước, khuấy đều cho bột thành hỗn hợp sền sệt như thế này là được. Đừng lỏng quá, cũng đừng đặc quá nha các bạn. Đặt chảo lên bếp và mình cho dầu vào. Chiên ngập dầu sẽ giúp cà chín đều và đẹp ha. Đợi cho dầu nóng thì mình nhúng cà tím vào hỗn hợp bột và cho ngay vào chảo dầu nóng. Wow, nhìn nó giống mấy cái còi sò điệp khổng lồ quá ha các bạn. Món này có 2 cách ăn. Các bạn có thể chấm với sốt mayonnaise hoặc tương ớt ăn trực tiếp, hoặc có thể làm thêm nước sốt rưới lên ăn kèm. Bây giờ mình sẽ làm luôn nước sốt để các bạn tham khảo nha. Đặt chảo lên bếp, cho vào một chút dầu ăn. Khi dầu nóng thì mình cho tỏi vào phi thơm lên. Tiếp theo mình cho vào chảo khoảng 50g thịt bằm, xào sơ cho thịt săn lại. Sau đó mình tạm tắt bếp và nêm vào đây 1 muỗng canh dầu hào, 1 muỗng canh tương ớt, nửa muỗng cà phê hạt nêm, 1 muỗng cà phê dầu mè, nửa chén nước lọc, và 1 muỗng cà phê đường. Khuấy đều lên cho tan. Sau đó mình pha một chút bột năng và mình cho vào nước sốt để nước sốt của mình được sánh ha. Khuấy đều cho đến khi hỗn hợp sôi rồi mình tắt bếp luôn. Bây giờ mình trình bày cà tím ra đĩa và rưới ngay nước sốt nóng hổi lên mặt đây các bạn. Wow, nước sốt nóng hổi thơm lừng rưới lên cà tím coi sò điệp nhìn hấp dẫn quá các bạn ơi.